Sophie Bao Tran xin kính chào quý khán giả đến với chương trình Luật Pháp với Luật sư Norman J. Homen trên đài Little Saigon TV. Kính thưa quý vị, trong chương trình này quý vị có thể gọi vào đài trực tiếp, số phone là 714-893-3264. Một lần nữa 714-893-3264. Và quý vị có thể đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Norman J. Homen liên quan đến những vấn đề như là bồi thường tai nạn lao động, đó là Workers' Comp, luật an sinh xã hội SSI cũng như là SSDI, luật hình sự criminal law và luật thương tích cá nhân, đó là personal injury. Kính thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen có kinh nghiệm hơn 30 năm luôn và đã giúp cho thân chủ lấy được tiền bồi thường đạt được mức tối đa. Và luật sư Norman J. Homen có 2 văn phòng tại địa điểm là ở quận Cam, thành phố Garden Grove, địa chỉ là 13252 Garden Grove Boulevard, phòng 222. Và cũng có thêm một văn phòng nữa tọa lạc tại El Monte, địa chỉ là 11100 Valley Boulevard, phòng 224. Và đặc biệt là luật sư Norman J. Homen có thông dịch viên biết nói tiếng Việt. Và một lần nữa, Bảo Trân mời quý vị gọi vào đài Little Saigon TV, số phone là 714-893-3264, 714-893-3264 để đặt câu hỏi với luật sư Norman J. Homen. Và sau đây Bảo Trân xin gửi lời chào đến luật sư. Hello, how are you doing today? Great to be here again this evening. Thank you very much. Yes, and I don't know if you started to notice in the Bolsa area. Oh, yes. There's a lot of new decorations and a lot of stuff going on. Yes, exactly. The New Year's here. Yeah. Yes. Would you like beautiful this time of year. Would you like to wish the audience anything? Oh yes, definitely. I'd like to wish everybody a very happy New Year and a lot of prosperity and good health. Because I always want to wish everybody really good health, because especially when you get like my age, health is very important. And I really do believe that we need to spread the goodwill and caring for other people too into the new year too. Vâng, thưa quý vị, luật sư muốn chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng và có rất là nhiều sức khỏe. Sức khỏe là như là vàng, và đặc biệt là năm nay ông hy vọng là chúng ta hãy cùng giúp đỡ lẫn nhau và có một cái năm mà nó hoàn hảo hơn. Và thưa quý vị, khi mà nói đến sức khỏe, nếu mà quý vị không có sức khỏe hoặc là không có tài lộc và có liên quan đến những cái bệnh mà thương tích cá nhân hay là tai nạn tại sở làm đó, thì quý vị có thể gọi vào cho luật sư Norman J. Homen. I just said that, you wish them a lot of health and prosperity, but if they don't have a lot of health and prosperity this year due to workplace related injuries, then they can call you, right? That's right. They sure can, and I can try to my best. I can help them out. So pertaining to health, can you tell us what kind of illnesses is covered by workers' comp? Well, actually, almost everything you can almost imagine is basically covered by workers' compensation, except for maybe the common cold or the flu. As long as you can show somehow that whatever health condition you have has been aggravated or caused by your employment, then you're able to recover under workers' compensation claim. So it could be from anything from back problems to cancer, or lung problems due to exposure to fumes or soldering or something like that. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi luật sư rằng là những cái bệnh gì được bao che bởi luật Workers' Comp, luật thương tích, luật bồi thường tai nạn lao động nơi sở làm, Workers' Comp, thì luật sư trả lời rằng là hầu như tất cả những bệnh được bao che bởi Workers' Comp, ngoại trừ là flu và cold, đó là cảm hay bị cúm. Nhưng mà nếu mà cái sức khỏe của quý vị bị ảnh hưởng bởi nơi sở làm thì quý vị có thể chứng minh rằng là cái bệnh của quý vị là cái nguồn của nó là từ cái công việc của quý vị làm. Tất cả những cái bệnh tật như là từ đau lưng hoặc là tới ung thư hay là ảnh hưởng đến phổi của quý vị, nếu mà quý vị có thể chứng minh được thì quý vị sẽ được nhận cái workers comp. Now, how can someone
link cancer to their workplace, because cancer is something that develops over a long period of time. How can you, it's not like you fell and you broke your leg, you know, it's gradually over time. That's very, very, very true. And usually, and a lot of times cancers are very slow progressing. And so you have to look at we look at the employment. We look at how long they've been employed there and what they were exposed to. So like, let's say, I remember one case where he was basically a person who basically goes around sprays for bugs, like a Terminex. I don't like work for Terminex necessarily, but he worked for like one of the companies, pest control companies, and he developed cancer. But he'd worked there for a long enough period of time, and doctors usually know to how long it takes for the cancer to develop. Whether the cancer can develop really quickly within 5 to 6 years, or whether usually it takes sometimes maybe 10 years to develop. Vâng thưa quý vị, và bà Trân hỏi luật sư rằng là làm sao mình có thể chứng minh rằng được là nếu chẳng hạn như giả sử mà mình có ung thư, làm sao mà mình có thể nói là nó liên quan đến nơi sở làm của mình được. Tại vì ung thư nó không có giống như là một cái tai nạn mà mình tự nhiên mình té và gãy chân, nhưng mà ung thư nó lại xuất hiện và qua một cái thời gian rất là dài và không biết làm sao mình có thể chứng minh được. Thì ông nói rằng là thì thứ nhất là tùy theo quý vị làm việc ở nơi sở làm đó bao lâu, và thêm vào đó thì quý vị bị có thở vào những cái hóa chất gì của nơi sở làm này không. Thì ông đã có một cái trường hợp là thân chủ của ông lại là người mà xịt thuốc để cho giết những con vi trùng, những con insect đó. Thì sau đó thì ông này thì bị có ung thư, và luật sư có đại diện cho thân chủ này và nói rằng là những bác sĩ biết rằng là mình làm việc ở đó bao lâu nó sẽ trở thành ung thư và tạo ra cái bệnh đó. Cho nên là hầu như là luật sư cũng dựa vào những lời nói của các bác sĩ rất là nhiều. Và thưa quý vị, trước khi tiếp tục chương trình thì Bảo Trân mời quý vị gọi vào đài Little Saigon TV số phone là 714-893-3264, 714-893-3264 để đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Norman J. Homen. Và bây giờ trở lại với luật sư. We just talked a little bit about workers' comp, and you know, with Lunar New Year, I had another question that is not pertaining to workers' comp, but to SSI and SSDI. A lot of people during this Lunar New Year season, they like to travel, especially to Vietnam. Yes. How long can they travel to Vietnam for if they are receiving SSI or SSDI? Sure. If you're receiving, let me define the both of them so everybody kind of understands what we're talking about. Social Security, there's two different types of qualifications for Social Security. One is if you paid into the system. So when you got your check every other pay period, money was taken out for the federal government. If you paid into the system, then basically it doesn't matter because you're going to get Social Security disability. And it's basically just like what they're doing, the government's doing is just giving your retirement early to you because you're disabled and you can't work. Now, the other one, though, is what they call SSI benefits. And SSI benefits are people that never really maybe paid into it a lot, didn't really pay into it, or didn't pay into it at all. So what they do is the government says, okay, even though you never really paid into the system, we're still going to give you money because we know you can't work. So they just give them $950 per month to live on. But they do put tons of restrictions on that money. And one of the major restrictions is you can't leave the country for more than 29 days. So what they're trying to, the principle of the story is that they don't want people to go off and live in some other country and collect money from the federal government. That's what they're trying to stop. And that's why they have that rule of 29 days. Dạ vâng, thưa quý vị, và Trân hỏi rằng là nhất là trong mùa lễ Tết thì có rất là nhiều người thích đi du lịch hoặc là thích về quê hương, về Việt Nam để thăm gia đình. Và Trân hỏi rằng là nếu mà quý vị mà đang nhận SSI hoặc là
SSDI thì nếu mà đi về Việt Nam thì chính phủ có đặt ra giới hạn ngày mà quý vị có thể đi được không? Và luật sư nói rằng là trước hết thì luật sư muốn định nghĩa giữa hai phân biệt giữa SSI cũng như là SSDI. SSDI là tiền an sinh xã hội cho những người bị bệnh tật. Thì cái SSDI này là cho những người mà đã trả tiền vào trong cái hệ thống rồi, paid into the system, có nghĩa là những người mà đóng thuế suốt đời rồi, cho nên là họ muốn đi bao lâu cũng được hết, và họ vẫn nhận được cái tiền SSDI. Còn nói về SSI là những người này thì không có hẳn là trả tiền vào, không có đóng thuế vào trong cái hệ thống, cho nên là chính phủ lại đặt ra một cái luật là quý vị không có thể đi ngoài nước Mỹ hơn 29 ngày. Lý do về luật này đó là tại vì chính phủ muốn ngăn chặn những cái vấn đề mà những người mà không có sinh sống ở Hoa Kỳ nhưng mà họ vẫn nhận được tiền của chính phủ liên bang Hoa Kỳ, thì đó là lý do họ chỉ cho mình đi du lịch dưới 29 ngày thôi nếu mà quý vị nhận được SSI. Anything you wanted to add to that? No, I think I covered it. Okay, that's good. And talking about the SSDI, you said that Sure. we can travel for as long as we want because it's just kind of something that is given to or Yes, 'cause we given do. that you deserve. Yeah. Because you did pay for it. But what if someone who has SSDI, they decide to move to Vietnam, and then they did work, but then the government here doesn't know, so they're really receiving two incomes. What would happen in that situation? Well, I mean, okay. Obviously, the United States government is probably not going to know what you do in Vietnam. I'm going to be very honest with you about that. The thing with that though is that, and I have clients. A lot of clients just ask me, well, what if I move to a different country, and I would collect the benefit? And I'm going, you certainly can do that. There's no problem with that in itself. But the biggest issue though, as I see, is that when you're going, you need to maintain your treatment. You need to keep on going to the doctor so that you can show to Social Security, if they reevaluate you, that you still have health problems, you have ongoing health problems, and you need medical treatment to keep and to solve those medical problems. So if you're traveling around the other countries, especially like Vietnam, where the medical records aren't going to be the same, they're not going to be able to translate them, then you're going to have major problems if you're going to get reevaluated by Social Security. And I did have a lady that I knew that I didn't represent her on her Social Security disability case, but I represented her workers' comp case, and she did have major problems because she did move to one of the Eastern Bloc countries, and she stayed there for almost a year, and sure enough, Social Security reevaluated her. And she did lose her benefits. Oh wow. Yeah. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi rằng là trong trường hợp những người mà có nhận được SSI, đó là tiền an sinh xã hội cho những người bị bệnh tật, thì như là chính phủ cho phép họ muốn đi bao lâu cũng được, thì Bảo Trân hỏi rằng là trong trường hợp một người nào đó đang nhận được SSDI, thì họ được cái tiền đó hàng tháng, nhưng mà họ dời đi và họ về Việt Nam, họ ở bên đó và họ sinh sống và họ kiếm ăn việc làm ở bên đó, họ cũng làm việc, nhưng mà cuối cùng thì họ có hai cái thu nhập luôn, một cái từ SSI và một cái từ công việc ở bên Việt Nam, thì có được không? Luật sư nói rằng là thật sự ra là quý vị đi qua nước khác hoặc là đi về Việt Nam mà làm công việc gì thì chính phủ ở đây cũng không biết. Nhưng mà một cái vấn đề có thể xảy ra là hàng năm thì họ tái xem xét lại những cái hồ sơ của mọi người, và nếu mà quý vị không có những cái hồ sơ y tế hoặc là những cái thơ từ bác sĩ thường xuyên thì có thể là chính phủ và Sở An sinh xã hội có thể là tái xem xét lại cái hồ sơ của quý vị. Và ông cũng đã từng gặp được một người phụ nữ, không phải là thân chủ của ông, nhưng mà ông gặp và nói chuyện với một người, và người đó là cũng dời đi qua một nước khác, và bà đó dời đi hơn 1 năm, và cuối cùng thì bà ấy là bị chính phủ tái xem xét lại cái hồ sơ và bị rút
lại những cái tiền bồi thường, những cái tiền an sinh xã hội của chính phủ. Yeah, wow, that was a mouthful. Yeah, I'm sorry about that. No, it's okay. I've been running on a little bit tonight. Oh, there's someone calling in. Oh, sure, great. Hello, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Vâng ạ, tôi có thể đặt câu hỏi được không ạ? Dạ vâng ạ. Vâng ạ, tôi muốn đặt câu hỏi, ví dụ như tôi đi làm được nhà 9 qua giờ rồi, tức là 36 qua giờ cho cho 9 năm. Bây giờ tôi thiếu 40 qua giờ nữa, nhưng mà giả sử như tôi đi lát cái gác, tôi giật máy, tôi trúng 10.000 hay là 20.000 hay là 5.000, 7.000, người ta gửi cho tôi cái 1099 để tôi phải khai thuế. Thì như vậy trong cái số tiền đó tôi có được khao đi làm trong cái năm đó hay không? Bất cứ ví dụ như tôi giật máy trúng hay là tôi mua vé số, tôi cào tôi trúng 5.000, 7.000 gì đó, thì cái số mà khi tôi đóng thuế trong cái năm đó thì cái số tiền đó tôi có được khao cái đi làm trong cái năm đó hay không? Dạ vâng. So it was a very long question. It was hard to translate. But he said that, for example, he has worked for a company and received an income, and then he went to Vegas. And if he were to win money like from a scratcher, does he have to report that on his 1099? It just well, the scratchers are a little bit more difficult, but yes, it just depends on the amount of money. I don't know exactly what it is, but if the money is a certain amount, then usually the government, the tax, like the scratcher company, like from Nevada, they'll report it to the IRS automatically. Or just like if they're winnings from the jackpot, if you win a jackpot winning, the guy will come by there and make you fill out that little form and give their information. And yes, that's reportable. But under a certain amount of money, it's not. I don't remember exactly the amount of money, but I know it's a little over $1,000 or something like that, around that number. Dạ vâng, thưa chú, luật sư trả lời rằng là luật sư cũng không biết chính xác là số tiền bao nhiêu, nhưng mà thường nếu mà chú thắng được một cái số tiền nó cao hơn một cái mức nào đó, có thể là như là 1.000 đồng, thì những cái công ty mà chú đã thắng tiền, như là những cái scratcher mà chú đã cào, thẻ cào mà chú thắng được 5.000, 7.000 á, thì họ sẽ báo cho IRS. Còn để mà giúp cái câu hỏi này có liên quan đến luật an sinh xã hội hơn, thì Bảo Trân thắc mắc rằng là nếu mà một người có nhận an sinh xã hội mà họ nhận được cái tiền này, thì họ có bị mất cái an sinh xã hội của mình không? Và Bảo Trân có nhiều người gọi vô quá. I will translate the question to you in a bit because there's someone calling in already. Sure. Hello, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Hello? Hello, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Có thể là mời quý vị gọi vô lại nhé. Okay, so to link his question over to SSI and SSDI, in our previous talk shows, we've established that if you have SSI, there's a certain amount of money you are allowed to have in your bank account. Now, if someone were to win like $5,000, it's not the lottery. It's not enough for them to live off of, right? Yeah. But then what will happen? Will they lose their SSI? Yes, they will lose their SSI for the month in which they won the money, and they need and every continuing month that they retain that money. So usually we tell them to do is that what we advise them to do is what they call a spin down. So you want to spin the money down as quickly as possible. So because they're going to lose their SSI check for every continuing month. So but you can do, the government is a little bit liberal in a little ways. You can pay your rent up to 6 months in advance. Oh, okay. So that's one way of getting rid of it. You can buy a car, switch cars out, but you can only have an SSI. You can only have one car, so you have to be kind of careful with that. Or you can buy just food or something like that for yourself, and as long as you can show the Social Security that the money's been spent,
then they're usually okay with it. And what is the maximum amount of money that someone can have if they have SSI? An individual can have up to $2,000 at one time, and a married couple can have up to $3,000 at one time. Combined. Combined. Okay. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi luật sư rằng là trong các chương trình talk show trước đây thì luật sư đã nói rằng là khi mà mình đang nhận SSI đó thì trong cái bank account của mình thì mình có thể được có tối đa là 2.000 đồng nếu mà mình sống đơn thân, hoặc là 3.000 đồng cho cặp vợ chồng. Và Bảo Trân hỏi rằng là để liên quan cái câu hỏi của chú vừa gọi vô đó, thì giả sử như là một người đang nhận SSI nhưng mà họ thắng được 5.000 đồng khi mà họ chơi lô tô hoặc là vé xổ số mà cào, cho nên là họ có bị mất đi cái tiền bồi thường hoặc là tiền an sinh xã hội trong tháng đó hay không? Luật sư nói rằng là quý vị sẽ bị mất cái tiền bồi thường an sinh xã hội cho đến khi mà trong cái tài khoản của quý vị nó sụp xuống dưới cái 2.000 đồng là mức tối đa mà chính phủ cho phép quý vị. Thì thường ông lại khuyên những thân chủ của mình làm những điều nó gọi là spend down, có nghĩa là mình xài trên cái tiền nó giảm xuống, nó dưới 2.000 đồng. Thì có những cái trường hợp quý vị có thể làm là có những nơi họ cho quý vị trả tiền thuê nhà trước, thay vì mình trả 1 tháng thôi nhưng mà mình trả 3 tháng, 4 tháng, 5 tháng, hoặc là có thể là quý vị mua những đồ ăn trước, hoặc là quý vị có thể mua xe hoặc là gì, nhưng mà quý vị chỉ được có 1 xe thôi nếu mà quý vị có SSI. Đó thì qua cái cách đó, miễn là quý vị làm cho cái tài khoản của quý vị dưới 2.000 đồng thì quý vị sẽ nhận được lại cái tiền bồi thường này. So if they had already lost that amount of money for the month, do they need to reapply? No, they don't. No, It's automatic? Yeah, they basically, once the government finds out about it, they're going to make them return their money. So they just have to send the money back. Okay? Okay. Oh, so they, like, for example, they would give you the check, and then if they realize that you have more money than you're supposed to, they'll ask for it back? Or what they'll do is they'll just going to stop you from getting your check the next month. I see. Vâng, thưa quý vị, và bà Trân hỏi rằng là sau 1 tháng mà quý vị không nhận được cái tiền của an sinh xã hội này, thì khi mà cái tài khoản của quý vị mà nó dưới 2.000 đồng rồi đó, thì quý vị có cần tái nộp những hồ sơ lại để xin tiền an sinh xã hội hay không? Luật sư nói là không, nó là tự động, nhưng mà có thể là chính phủ sẽ thấy là trong tài khoản của quý vị có hơn 2.000 đồng. Cho dù họ vừa đưa cái check cho quý vị, nhưng mà nếu mà họ thấy như vậy, họ sẽ hỏi quý vị bồi thường lại cho chính phủ, hoặc là trả tiền lại, hoặc là có thể là tháng sau thì sẽ không được tiền. Đó, thì cái đó là cái cách mà chính phủ sẽ xem xét rất là kỹ. And how strict are they about this money over 2,000? Are very strict? Very, very strict, and actually unfairly strict. Unfairly strict. Yeah, I've seen. I ran into a case where a little elderly couple had somehow the wife had just saved up amount of money. I don't know how they did it, but she kept on saving and saving, and they were over that amount of money. But the government didn't catch it until 8 months later, and so they charged them. They lost their SSI money for an entire 8 months, and they had to pay all that money back. Oh, what? Yes. So they are very, very tough. So you have to be very, very careful. Bà Trân hỏi rằng là thường chính phủ có xem cái vấn đề mà tiền của mình trong tài khoản của mình quá mức 2.000 đồng, họ có xem kỹ không, và họ có khó chịu về cái vấn đề này không? Ông nói rằng vâng, họ rất là khó chịu, và có đến khi mà như là một cách rất là công bằng, như là ông đã có một người thân chủ mà bị mất đi 6 tháng của tiền an sinh xã hội luôn. Cho nên là quý vị hãy cẩn thận, nếu mà quý vị đang nhận được SSI thì quý vị đừng có hơn 2.000 đồng cho đơn thân và 3.000 đồng cho cặp vợ chồng trong tài khoản của quý vị. Và quý vị vừa theo dõi chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Rất tiếc là thời gian này có hạn,
Bà Trân không nhận được điện thoại nữa. Bây giờ bà Trân bắt đầu thấy là có nhiều người gọi vô, nhưng mà rất là tiếc là hết thời gian rồi. Nếu mà quý vị có thêm những câu hỏi gì cho luật sư Norman J. Homen, quý vị có thể gọi vào văn phòng của luật sư Norman J. Homen. Số phone là 714 930 2357, 714 930 2357. Thank you so much for joining us today. Yeah, thank you very much, and thank you for all the support you've given me in the past year. Dạ vâng, cảm ơn quý vị đã theo dõi Đài Little Saigon TV với chương trình Luật pháp với Norman J. Homen. Sophie Bao Tran xin kính chào quý vị.